cùng nhau vun vén và kể từ ngày hôm nay họ sẽ luôn tự hào sánh bước bên nhau. Vâng ạ, trân trọng kính mời cô dâu và chú rể. Vâng, kính thưa quý vị khách quý trân trọng và kính mến, trên sân khấu lúc này đây là cặp đôi uyên ương rạng rỡ nhất, hạnh phúc nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Và để cảm ơn quý vị khách quý đến chung vui và chúc mừng cho chúng ta, xin mời cô dâu chú rể chúng ta sẽ hít thật sâu, cúi thật lâu để cảm ơn quý vị khách quý đến chung vui và chúc mừng cho chúng ta đi nào. Xin mời. Thưa quý vị thân mến, quả thật đúng là tích khắc thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh mừng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Tân tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân cày cha che chở đời con. Và cô dâu và chú rể chúng ta có được ngày vui, ngày hạnh phúc trọng đại như ngày hôm nay, đó chính là nhờ giúp công ơn sinh thành dưỡng dục của những bậc làm cha làm mẹ. Và trong sự trọng đại này chắc chắn cũng không thể thiếu đi những bậc sinh thành. Ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng kính mời và giới thiệu lên sân khấu đại diện hai bên gia đình. Về phía phái đoàn hoa nhà gái có bố Lò Văn Giòn, mẹ Lò Thị Hinh là song thân phụ mẫu của cô dâu Huyền Thu. Vâng ạ, trân trọng kính mời hai bác sẽ cùng nhau tay trong tay bước lên sân khấu và đứng bên cạnh người con gái xinh đẹp của mình. Trân trọng kính mời. Vâng, kính thưa quý vị khách quý, bên phía đoàn nhà trai, ban tổ chức của chúng tôi xin được trân trọng kính mời bố Lò Văn Lương, mẹ Cà Thị Diên. Chúng ta cũng sẽ nắm tay nhau đi lên sân khấu để ra mắt quý vị khách quý cũng như để hoàn thành nghi lễ cho hai con của mình ạ. Xin được trân trọng kính mời. Chất để muộn bom tên hát của mẹ phi nông nô, ai cảnh nông thôi gọi chất để kỷ lầu trong khởi phần bằng hô na của mẹ phi nông ơi. Sự vâng kính thưa toàn thể quý vị thân mến đang hiện diện trên sân khấu chính lúc này đây, nhà gái hân hoan mừng rể quý, nhà trai hớn hở đón dâu hiền, hai bên cha mẹ sum vầy, anh đi làm gì còn em về làm dâu. Vâng ạ, một lần nữa thì để bày tỏ lòng cảm ơn sâu sắc nhất với những tình cảm của toàn thể quý vị cùng nhau trở về với đại gia đình chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay, trân trọng kính mời cô dâu và chú rể cũng như đại diện hai bên gia đình chúng ta sẽ có cái cúi chào thay cho lời cảm ơn chân thành nhất. Một cái cúi chào xin phép được bắt đầu. Vâng, kính thưa quý vị khách quý trân trọng và kính mến, sau bao nhiêu năm tháng đợi năm chờ, niềm vui mong đợi bây giờ đã đây. Hôm nay mừng hạnh phúc dâu rể một nhà, mừng cho hai họ tơ hồng kết duyên, hòa thuận êm ấm trước sau, thông gia tình nghĩa bắt đầu từ đây đúng không nào quý vị ơi? Vâng, kính thưa quý vị khách quý, tình yêu đã hơi thở, đã nhịp đập của con tim đúng không quý vị ơi? Cũng như sự giao hưởng tuyệt đối giữa trời và đất, giữa ngày và đêm. Chính vì vậy tình yêu nó rất cần cho sự sống. Từ khi còn trẻ, còn bé, còn thơ thì cô dâu Huyền Thu, chú rể Việt An họ đã tìm được bến bờ hạnh phúc của chính bản thân mình, và đám cưới ngày hôm nay chính là minh chứng cho tình yêu ấy. Và ngày hôm nay ngày 14 tháng 2 năm 2025, tức ngày 17 tháng 1 năm Mất Tỵ, được sự đồng lòng ép ý của hai bên gia đình, được sự nhất trí của Đảng ủy chính quyền sở tại bản Na Biêng, được thay mặt cho gia đình được gói lời cho cô dâu và chú rể, ban tổ chức của chúng tôi xin được trịnh trọng tuyên bố nghi lễ vu quy của cô dâu Huyền Thu, chú rể Việt An, Huyền Thu chính thức được bắt đầu. Một tràng vỗ tay cả lửa đầu quý vị ơi. Vâng ạ, xin chào kính mời đại gia đình chúng ta cùng nhau niềm nở nhớ được tươi thật tươi đi ạ. Vâng, kính thưa quý vị khách quý, vừa rồi là màn pháo hoa vô cùng đẹp mắt đến từ ban tổ chức đúng không nào quý vị ơi? Vâng, và để cảm ơn quý vị khách quý đến chung vui và chúc mừng cho gia đình của chúng tôi ngày hôm nay, thì gia đình cũng có cử đại diện cấp cao nhất có lời phát biểu muốn để cảm ơn đến quý vị khách quý có mặt trong buổi trưa ngày hôm nay ạ. Xin được trân trọng kính mời gia đình. Đứng mà xem, với cả xin hỏi giúp hãy giúp em của mẹ tiền đồng hay nọ, khai đi xung đối xung đàn của các bạn tổ chức các bạn đoàn ta. Mới đi có một mong lệnh tàng nạt tàng tạo sòng phải cho hơn kẻ pha thời học tổng bên hâu. Khai đi còn chơi trên to đàn có chiếc sòng phép giúp hãy giúp em của mẹ tiền đồng tên múa đầu phát thầu. Trên cái này của mẹ tiền đồng học sườn, các chẳng và như mi em sòng phải từ già cả nay, ai cú mi đồ trai, em nay mi nhích
xào trần ngắt bật òa cho khóc cả điên sùng trùng nhớ ngay trong buồn trần bàn chế nhà biết luôn sùng phiên bà chế nhà biết bồn qua thứ hà bồn sùng phiên xa thứ hà xà bảng biết ngân thứ hà hương trai sao bì bì đầu nhưng sẽ bên sẽ cầu bì đầu phùa chế năm người Việt An chẳng hút sửa phố hùa lúc qua sửa bà bà lúc này tôi sao ta chút ta sao để xào phủ hù chu phủ lắm chẳng bao bao giờ po giờ mẹ giờ ai em chẳng phải thảm khảo hà ta nay chẳng ma ổ chẳng chân phong cản qua ta nay vào cặp anh chẳng chốt cái của hợp bày cái để khuyên cây trúc quảng ngang trở sổ ôm che sau ở gen lô ta nay có sà lẹn sữa hà sà lẹn pha số và sắp vào lô bắn tàu để biệt đổi sang để thú biệt cù sang phủ kim bên đầu của hạc nam cảnh bia bánh non sảng hết tay của già để bảo phủ trang trà ta nay để trách người phủ trang tản tè na số mây mới đi con cả trắng phát trào còn bên pinong sòng bàn sám na đại huyện đại xã thành niên đích trái đại bàn hạc bách ở cần cốt bia bát càn bắt trùng bắt tông mắc vào đồ sờ làn trôi sòng phải chôn sườn giúp khỏe và tổ chức của bác mỹ sườn gần xưa để sòng chúc vào tết này vào ngày pinong và các đắc trao trường màn dưng mướn pì sân khẩu hương thảo hương pì đi nhóm đi của hai ban trào không nuống ấp bờ đi pì máu đầu pì máu dây đặt máu hợp hà pha máu dây đặt máu hợp bên sòng chúc vào chú con hao mỹ phúc dân buồn mà chú dương cứ đẩy trời lăng phở chở co và cả lớp trao trường màn dưng xẻng sầu mới đáp bao men pinong đó. Vâng, kính thưa quý vị khách quý, lời phát biểu của ban tổ chức không quá ngắn cũng không quá dài nhưng mà quý vị ơi đủ thể hiện đường hành đúng không ạ? Và quý vị có thể cho ban tổ chức của chúng tôi một tràng pháo tay thật lớn được không quý vị ơi? Vâng, xin cảm ơn những tràng pháo tay của quý vị rất là nhiều. Vâng, kính thưa quý vị khách quý, cho những ngày vui, ngày trọng đại như ngày hôm nay thì cũng không thể thiếu những món quà đúng không quý vị ơi? Và trên tay ban tổ chức của chúng tôi là danh sách những món quà hết sức tuyệt vời trong buổi sáng ngày hôm nay. Vâng, và món quà đầu tiên, món quà đến từ bố mẹ của cô dâu. Xin mời món quà đến từ bố mẹ của cô dâu sẽ trao đến cô dâu chú rể của hai con của mình những món quà yêu thương trong buổi trưa ngày hôm nay đi ạ. Xin được trân trọng kính mời. Dạ vâng, trân trọng kính mời hai bác bố mẹ của cô dâu đúng không ạ? Sẽ bước lên phía trước để trao món quà cho hai con thân yêu của mình. Trân trọng kính mời. Vâng, kính thưa quý vị khách quý, ngoài những tình cảm, những tình yêu thương, những tình yêu thương thì bố mẹ luôn gửi gắm những tình cảm, những tình yêu thương ấy lên những món quà đúng không nào quý vị ơi? Quả thật là quà này mẹ để trong nhà để khi con cưới làm quà tặng con, món quà nhỏ tấm lòng son mẹ tặng là để hai đứa nuôi con sau này. Và quả thật là hôm nay con đã theo chồng, món quà kỷ vật tơ hồng thành đôi, chút quà kỷ vật mà thôi, chúc cho dâu rể đời đời bình an. Quý vị thân mến, con cái là tài sản vô giá, là món quà lớn nhất của những bậc làm cha làm mẹ. Chiến thắng 10 ngày mang nặng kể đâu, chất chiêu từ dòng sữa đầu đời, bố mẹ nuôi các con khôn lớn trưởng thành. Và ngày hôm nay bố mẹ dừng vợ thả chồng cho các con và có món quà ý nghĩa ơn tình trao gửi cho hai con để cho hai con làm hành trang bước vào ngưỡng cửa của cuộc sống hôn nhân gia đình. Và lần nữa xin được thay lời cho cô dâu và chú rể, chúng con xin được đón nhận món quà của ba mẹ, kính chúc cho ba mẹ sẽ luôn dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và bình an. Vâng, và liên tục những món quà. Vâng, ban tổ chức của chúng tôi xin được kính mời chủ nhân của món quà đến từ gia đình anh Hoa Ban, gia đình em Hoàng Dương. Chúng ta sẽ đi lên sân khấu trao món quà yêu thương cho cô dâu và chú rể đi ạ. Xin được trân trọng kính mời. Cùng với đó thì ban tổ chức chúng tôi xin được long trọng kính mời và giới thiệu lên sân khấu gia đình em Minh Ngoãn, trân trọng kính mời gia đình em Long Hùng cũng như là gia đình bác Quỳnh Trúc. Vâng, trân trọng kính mời những chủ nhân của những món quà. Chúng tôi cùng nhau lần lượt di chuyển đến sân khấu để có món quà kỷ niệm ân tình trao gửi trai con hai cháu của mình. Trân trọng kính mời. Và đẹp mắt đúng không ạ? Chúc mừng tinh lời của mẹ Pinong Hạc Sương men ba chiếm té bầu chất số chiếm té phú chết ma của mẹ Pinong nò bia tánh tòn lô bờ tè há mẹ thứ lại rong tè na của mẹ Pinong ơi mi tinh phải lại tòn kịp pét lại đùa mi tinh tủ lại từng hoang xì thần lành mi tinh ngân chip phủ quản hắn ngân bán phủ quản kèo ngân bờ kèo bờ lành bác ơi mi tinh ngân chỉ ăn bờ mặn ngân pan ăn bờ hồi ngân bờ nồi bờ xíp bờ sau men báu của mẹ Pinong ơi.
có chiếc men thuê của mẹ em nó mà hư khai đi bản vương mi lại biến quanh tè na của mẹ pì nào ơi em già toàn lùa bờ tè mi tinh ngân có lón khổng quanh cần đấy ha mi tinh căm có lạnh khổng soi khổng tròi mi tinh phải hà hồi ngân ló bùn mương tè na của mẹ pì nào ơi tao cần tốt mưa từ nơi sao nhớ tăng bọn này bọn em bọn pì ai sầu đi mi ngân mi căm tánh tăng ở sang bọn đu bọn làn hai này báo của mẹ pì nào ơi. Dạ vâng, kính thưa quý vị thân mến, và ngày hôm nay trong một không gian vô cùng sang trọng, ấm cúng và tràn đầy yêu thương, mỗi một món quà mà con dâu và chú rể chúng ta nhận được, đó không chỉ là những lời chúc tốt đẹp nhất được gửi tới từ phía toàn thể quý vị, mà đó còn là những hạt giống đầu tiên được gieo vào mảnh vườn hôn nhân của cô dâu và chú rể. Từ một bông hoa sẽ nở rộ thành một vườn hoa rực rỡ, từ một vườn hoa rực rỡ sẽ lan tỏa thành cả cánh rừng hoa ngát hương. Và cũng giống như vậy, những món quà ngày hôm nay sẽ là một sự khởi đầu cho một chặng hành trình tràn đầy tài lộc, may mắn và hạnh phúc, và mong rằng cô dâu và chú rể của chúng ta sẽ luôn biết trân trọng, chăm sóc và gìn giữ để cho tổ ấm của hai bạn sẽ ngày càng thêm viên mãn, đong đầy yêu thương. Một lần nữa thay lời cho cô dâu và chú rể, chúng con xin được đón nhận và cảm ơn món quà từ các bố, các mẹ, anh chị em, cô dì, chú bác. Kính chúc cho quý vị sẽ có thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Vâng, kính thưa quý vị khách quý trân trọng và kính mến, cô dâu nào cũng thế, chú rể nào cũng vậy đúng không quý vị ơi, đều phải trải qua những nghi thức của ban tổ chức của chúng tôi. Vâng, và bây giờ xin mời cô dâu và chú rể chúng ta sẽ tiến về bàn tiệc danh dự mà ban tổ chức của chúng tôi đã chuẩn bị để thắp ly tình yêu của đôi bạn trẻ trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể. Vâng, xin mời cô dâu chú rể chúng ta sẽ tay trong tay tiến về bàn tiệc danh dự mà ban tổ chức của chúng tôi đã chuẩn bị. Vâng, và quý vị ơi, chúng ta hãy gác lại việc riêng tư của mình, hướng mắt về phía trung tâm sân khấu để xem là chú rể đẹp trai của chúng ta có khui thành công chai rượu champagne đầu tiên không nhé quý vị nhé. Vâng, xin mời chú rể bằng sức mạnh của đàn ông, bằng bản lĩnh của đàn ông và bằng sức mạnh của tình yêu, xin mời chú rể chúng ta sẽ khui chai rượu champagne đầu tiên đi ạ. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, xin mời chú rể đẹp trai chúng ta sẽ lắc chai champagne đầu tiên đi ạ. Thật tuyệt vời đúng không quý vị ơi? Quý vị có thể cho chú rể đẹp trai một tràng pháo tay thật lớn được không quý vị ơi? Vâng, xin trân trọng kính mời hai em chúng ta sẽ tay trong tay thắp đi tình yêu của mình đi ạ. Xin được trân trọng kính mời. Sự vâng, kính thưa quý vị thân mến, rượu là kết tinh và sự hòa hợp của những hương vị trong cuộc sống. Sự nồng nàn của rượu được ví như tình cảm của cô dâu và chú rể dành cho nhau sẽ luôn ngập tràn sắc màu và cảm xúc. Và nếu như rượu được tạo nên bởi nước và những hương vị trong cuộc sống, thì hạnh phúc được tạo nên bởi sự hòa hợp và chân thành của con tim. Và ngay bây giờ những tràng vỗ tay thật lớn của quý vị sẽ là những thanh âm tuyệt vời để góp thêm cho phần nghi thức rót rượu ngày hôm nay trở nên sang trọng và ý nghĩa hơn. Vẫn là những tràng vỗ tay thật lớn của quý vị đâu à? Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Vâng, kính thưa quý vị khách quý, rượu đã màu đỏ, màu máu của con tim, những giọt rượu không ngừng chảy, cũng như tình yêu của đôi bạn trẻ ngày hôm nay nguyện chảy mãi đến 1000 sau đúng không ạ? Vâng, và xin mời chú rể đẹp trai chúng ta sẽ khui tiếp tục chai rượu champagne thứ hai đi ạ. Chúng ta sẽ rót 1/3 đến 6 chiếc ly và ban tổ chức của chúng tôi đã chuẩn bị ở bên cạnh, ở bàn tháp ly bên cạnh, và phần còn lại chúng ta sẽ rót lên tháp ly tình yêu của mình nhá. Xin mời cô dâu và chú rể. Vâng, và chú rể đẹp trai của chúng ta có vẻ rất là nhiều kinh nghiệm đúng không nào quý vị ơi? Vâng, một nửa thì hai em sẽ rót vào những tháp ly và nửa còn lại thì hai em sẽ rót vào 6 ly mà ban tổ chức chúng tôi đã chuẩn bị sẵn cho trong kính mời. Vâng, trân trọng kính mời cô dâu và chú rể sẽ tiến về
16 ly mà ban tổ chức chúng tôi đã chuẩn bị để có những ly rượu hiếu, những ly rượu để mời tới những bậc thần sinh khủng báu trân trọng kính mời. Vâng, kính thưa quý vị khách quý, em như một chén rượu đầy, anh chưa nhấp miệng mà lòng đã say. Nếu em đã chén rượu cay, anh xin uống cạn để say suốt đời, được không ạ quý vị ơi? Kính thưa quý vị thân mến, và trong ngày vui, ngày hạnh phúc trọng đại của cô dâu và chú rể, thì ngày hôm nay hai em cũng muốn bày tỏ lòng thành kính, lòng tín hiếu tới những bậc thân sinh phụ mẫu, đúng không ạ? Vâng ạ, trân trọng kính mời cô dâu Huyền Thu, trân trọng kính mời em sẽ nâng 2 ly rượu mời bố mẹ chồng. Và trân trọng kính mời chú rể Việt An, trân trọng kính mời em sẽ nâng 2 ly rượu mời bố mẹ vợ. Trân trọng kính mời hai em. Của hai em hãy đón nhận nó và cùng nhau trở về trung tâm sân khấu chính, quay cùng hướng vào nhau, cùng bắt tay vào nhau thì thực hiện nghi thức uống rượu ra bôi. Trân trọng kính mời. Vâng, và xin mời hai em chúng ta sẽ quay mặt vào nhau, khoác tay nhau và chúng ta sẽ uống ly rượu ra bôi đi ạ. Xin được trân trọng kính mời. Kính mời cô dâu chú rể bắt tay vào nhau đi ạ. Và khi ban tổ chức chúng tôi đếm từ 1 đến 3, và từ 3 đến 1 thì hai em sẽ bắt đầu uống cạn ly rượu của mình. Vâng ạ, chú rể, cô dâu, hai em đã sẵn sàng chưa ạ? 1, 2, 3, 3, 2, 1, bắt đầu. Vâng ạ, một lần nữa xin được chúc mừng cho hai em. Chúc hai em trăm năm sẽ thắng mà kề, trăm năm hạnh phúc không hề đổi thay. Vâng ạ, trân trọng kính mời hai em sẽ trở về vị trí ban đầu. Và xin mời hai bên gia đình chúng ta cùng nhau tạo ra một vòng cung, cùng nhau cùng ly nhau. Trân trọng kính mời. Xin là sự bài số men và mẹ pinong ngay đỏ. Vâng, cho các bạn tổ chức đây cảm mấy tiếng lại và mẹ pinong hao. Cần khái đã học tiệm chén và bi chén lẩu trong măng ba khởi bờ banh hao. Khái chén lẩu tiệm chén đâu đi đồng hao. Nha chén lẩu hồn ma tăng sân khấu đầy bầu và mẹ pinong ơi. Chúc mừng tích đẩy của mẹ Pinong Hoa Sừng. Chắc mình món này của em già ấy tại nay qua cần những chén lẩu cầu hồng chi bây cùng ơn của mẹ ấy em lại phù lại con của mẹ hao cần tuyến khẩn lại bắt bom từ xin cho khỏi để báo của mẹ Pinong ơi. Vâng ạ, quý vị ơi, chúng ta sẽ đứng dậy và ban tổ chức của chúng ta sẽ làm nhịp cầu nối. Chúng ta sẽ hô 1, 2, 3 rô, 1, 2, 3 uống, 1, 2, 3 chúc mừng được không quý vị ơi? Tuyến khẩn nữa của mẹ ấy em lại phù lại con nữa. Vâng ạ, trân trọng kính mời cô dâu và chú rể và đại diện hai bên gia đình chúng ta có thể chạm ly nhau được không ạ? Cái xe đi số mãi số bên phòng mẹ Pinong ơi, bạn tổ chức đối sẽ làm cái xe này phiên số mãi số bên phòng mẹ Pinong. Mà chắc hai Pinong hao nặng hơn cái chiếc 10 được không Pinong ấy nó. Để cảm ơn phòng với mẹ hao tấn khẩn nhau chế lẩu súng mà tăng thể bờ banh cánh và dòng phải không khí trong buổi trưa ngày hôm nay trở nên sôi động hơn nữa thì tất thể quý vị có thể cùng du với ban tổ chức chúng tôi. Và ban tổ chức chúng tôi sẽ làm cầu nối cho toàn thể quý vị. Chúng ta cùng nhau do 1, 2, 3 do 2, 3 do 2, 3 chúc mừng hạnh phúc nha quý vị ơi. Chúng ta đã sẵn sàng cho cuộc du được chưa ạ? Quý vị ơi, nhấc chén rượu của quý vị đâu rồi ạ? Nâng nhấc chén rượu thật cao nào quý vị ơi. Và chúng ta đã sẵn sàng chưa ạ? Quý vị ơi, 2, 3 chúc mừng hạnh phúc. Vâng ạ, xin mời toàn thể quý vị hãy cùng uống cạn ly rượu của mình. Vâng, một lần nữa xin được kính chúc cho mười tình thông gia khỏe bên gia đình sẽ ngày càng bền chặt gắn bó tiểu kiều xuân. Chúc cho em trăm năm tình viên mãn bạc đầu nghĩa phu thê. Vâng ạ, và màn uống rượu vừa rồi cũng đã khép lại chương trình lễ ra mắt cho cô dâu và chú rể. Chắc chắn kính mời cô dâu và chú rể đại diện hai bên gia đình chúng ta cùng nhau tiến về từng bàn cơm tiệc rượu để có thể trực tiếp gửi lời cảm ơn cũng như đón nhận những tình cảm quý báu, nhất là chúc tốt đẹp được gửi tới từ phía toàn thể quý khách đi ạ. Chắc chắn kính mời.